Vào buổi sáng ngày 20 tháng 3 năm 2003, khi đang ngồi trong lớp học lớp 6 bậc tiểu học, tôi nghe giáo viên nói với chúng tôi rằng ngay lúc này, nước Mỹ đang phát động một cuộc chiến tranh quy mô lớn chống lại một quốc gia khác. Và cuộc chiến này rất có thể sẽ thay đổi thế giới một cách sâu sắc. Nhưng tôi của lúc đó hoàn toàn không biết thầy cô đang nói về điều gì. Cũng chẳng hiểu chiến tranh rốt cuộc có ý nghĩa như thế nào. Chỉ biết rằng đánh trận hẳn sẽ là một chuyện rất kích thích. Chưa đầy một tháng sau đó, trên truyền hình đã đưa tin quân đội Mỹ đánh chiếm Baghdad và việc Tổng thống Saddam của họ mất tích. Trong rất nhiều năm sau đó, chúng ta chắc hẳn thường xuyên nghe thấy những tin tức truyền về từ Iraq. Mà những tin tức này về cơ bản đều chẳng phải chuyện tốt lành gì. Không phải là chỗ nào đó xảy ra đánh bom liều chết, thì cũng là chỗ nào đó lại xảy ra giao tranh. Hơn nữa, cội nguồn của mọi vấn đề dường như đều có thể truy ngược về buổi sáng sớm ngày 20 tháng 3 năm 2003 đó. Tại sao nước Mỹ lại muốn đánh Iraq? Cục diện hỗn loạn tại khu vực Trung Đông ngày nay rốt cuộc nên do ai chịu trách nhiệm? Chào mừng bạn trở lại với kênh Beam & Military. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cuộc chiến tranh Iraq, một cái nhìn sâu sắc về con đường tự hủy diệt kéo dài 23 năm của Saddam Hussein. Iraq nằm ở phía đông bắc của bán đảo Ả Rập, giáp với Syria và Thổ Nhĩ Kỳ ở phía bắc, Ả Rập Xê Út và Kuwait ở phía nam, Jordan ở phía tây và Iran ở phía đông. Nằm ở vị trí địa lý cực kỳ quan trọng, nơi đây được xem là trung tâm giao thông đường bộ của khu vực Trung Đông. Vị trí địa lý ưu việt này vừa mang lại cho Iraq lợi thế chiến lược, nhưng đồng thời cũng đem đến cho quốc gia này những tai ương bất tận. Trong suốt các thời kỳ lịch sử, nơi đây luôn là vùng đất mà các nước lớn nhất định phải tranh giành, bình ra tất tranh, và cũng là vùng lõi của các cuộc đọ sức về lợi ích. Câu chuyện hôm nay của chúng ta bắt đầu từ năm 1979. Năm đó, tại khu vực Trung Đông đã xảy ra hai sự kiện lớn. Sự kiện thứ nhất là cuộc cách mạng Hồi giáo Iran diễn ra vào tháng 2. Sự kiện thứ hai diễn ra vào tháng 6 khi Saddam Hussein phát động đảo chính, ép Tổng thống Ahmed Hassan al-Bakr từ chức và tự mình lên làm Tổng thống Iraq. Hai sự việc này thoạt nhìn có vẻ không liên quan gì đến nhau, nhưng lại là mầm mống dẫn đến một cuộc chiến tranh kéo dài suốt 8 năm sau đó. Trước tiên, hãy nhìn vào Iran. Trước khi cách mạng Hồi giáo bùng nổ năm 1979, Iran là một quốc gia theo chế độ quân chủ lập hiến. Vị vua cuối cùng của họ tên là Mohammad Reza Pahlavi. Ông là một người cực kỳ thân Mỹ. Dưới thời ông, quân đội Mỹ đồn trú lâu dài trong lãnh thổ Iran. Ông lấy Mỹ làm chỗ dựa để củng cố quyền cai trị trong nước. Ngược lại, Mỹ coi Iran như một con rối để kiểm soát cục diện chính trị vùng vịnh. Trong giai đoạn này, mọi người có thể xem Iran như một nước phụ dung, nước lệ thuộc của Mỹ. Tuy nhiên, cuộc cách mạng vốn thuộc về nội bộ Iran này lại làm tổn thương đến hai quốc gia khác. Đầu tiên là nước Mỹ. Như đã nói ở trên, dưới thời vua Pahlavi, Iran cực kỳ thân Mỹ và là đồng minh lệ thuộc vào Mỹ. Nhưng sau khi cách mạng thành công, những người Hồi giáo dòng Shia do Khomeini đại diện lại coi Mỹ là kẻ thù, tìm cách thoát khỏi sự kiểm soát của Mỹ cả về chính trị và quân sự. Sự kiện tiêu biểu nhất là vào tháng 11 năm 1979, các phần tử cách mạng trong nước Iran đã vây hãm đại sứ quán Mỹ tại Tehran, bắt giữ 52 con tin và dùng họ để yêu sách Mỹ phải giao nộp vua Pahlavi. Đây chính là cuộc khủng hoảng con tin Iran chấn động thế giới. Những con tin này bị giam giữ suốt hơn 400 ngày, mãi đến tháng 1 năm 1981 mới được thả tự do trong hòa bình. Sự kiện này khiến quan hệ Mỹ-Iran hoàn toàn rạn nứt, thậm chí sau này khi Tổng thống George W. Bush, hay còn gọi là Tiểu Bush, lên nắm quyền, ông còn liệt Iran, Iraq và Triều Tiên vào danh sách trục ma quỷ, Axis of Evil. Quốc gia thứ hai bị tổn thương bởi cuộc cách mạng Iran chính là nước láng giềng Iraq. Chúng ta vừa nhắc đến việc Khomeini lên nắm quyền tại Iran là đại diện của người Hồi giáo dòng Shia. Trong khi đó, Iraq lại chính là nơi phát tích của dòng Shia. Hơn một nửa dân số trong nước Iraq là người theo dòng Shia. Nhưng vấn đề trớ trêu nằm ở chỗ, tầng lớp thống trị Iraq, đứng đầu là Saddam Hussein, về cơ bản lại đều là người Hồi giáo dòng Sunni.
Điều này khiến Saddam, người vừa lên nắm quyền qua đảo chính, cảm thấy vô cùng nguy hiểm. Ông lo sợ Iran có khả năng xuất khẩu cách mạng sang Iraq. Vì vậy, chỉ mới lên nắm quyền được 1 năm, Saddam đã quyết định tiên hạ thủ vi cường, ra tay trước để chiếm lợi thế. Ngày 22 tháng 9 năm 1980, lấy cớ Phó Thủ tướng kiêm Ngoại trưởng của mình là Tariq Aziz bị ám sát, Iraq đã chủ động phát động cuộc tấn công vào Iran. Chiến tranh Iran-Iraq chính thức nổ ra. Ngoài việc tranh giành lãnh thổ và tài nguyên đất đai, cuộc chiến này còn có một mục đích ngầm kín đáo hơn, đó là tranh giành quyền lãnh đạo khu vực. Cả Saddam Hussein và Khomeini, những người vừa lên nắm quyền, đều khao khát tư cách chủ đạo tại Trung Đông. Và cuộc chiến này sẽ định đoạt xem ai mới là nhà lãnh đạo thực sự. Tuy nhiên, điều mà Saddam không ngờ tới là dù ông ta khai chiến với sự tự tin tràn trề, nhưng lại bị Iran đánh cho tơi tả. Tháng 5 năm 1982, tức là chưa đầy 2 năm sau khi khai chiến, quân đội Iraq đã phải bại hoại rút lui về nước. Trong khi đó, Iran thừa thắng truy kích, đánh ngược sang lãnh thổ Iraq với hy vọng lật đổ Saddam chỉ trong một đợt tấn công. Ngay trong lúc Saddam tuyệt vọng nhất, có một quốc gia đã chìa tay ra cứu viện ông ta. Quốc gia đó chính là Mỹ. Lúc bấy giờ, nước Mỹ vừa mới giải quyết xong cuộc khủng hoảng con tin Iran và vẫn còn đang rất tức giận. Với nguyên tắc kẻ thù của kẻ thù là bạn, Mỹ bắt đầu cung cấp cho Iraq đủ loại viện trợ để chống lại Iran. Thế nhưng, ngay cả khi có sự viện trợ không ngừng của Mỹ, Iraq vẫn không thể đánh bại hoàn toàn Iran. Cuộc chiến tiêu hao theo kiểu chạy marathon này kéo dài suốt 8 năm ròng rã. Kết cục của chiến tranh Iran-Iraq là lưỡng bại câu thương, cả hai bên đều thiệt hại, không ai giành được lợi ích thực sự. Đặc biệt là Saddam, kẻ chủ động khai chiến. Ông ta không những không lật đổ được Khomeini, cũng chẳng thể trở thành lãnh tụ của thế giới Ả Rập. Ngược lại, do nhận viện trợ của Mỹ trong thời gian dài, ông ta đã tự biến mình thành một quân cờ trên bàn cờ Trung Đông của Mỹ, đẩy Iraq vào nguy cơ trở thành chư hầu của Hoa Kỳ. Nhưng với tính cách của Saddam, làm sao ông ta có thể cam tâm chỉ làm một quân cờ? Giấc mơ trong lòng ông ta là trở thành lãnh tụ thực sự của thế giới Ả Rập, có đủ tư cách để ngồi ngang hàng với nước Mỹ. Vì vậy, sau khi chiến tranh Iran-Iraq kết thúc, Saddam lại nhanh chóng toan tính và lên kế hoạch tỉ mỉ cho một cuộc chiến khác. Thậm chí có thể nói, đây là một cuộc phản biến khiến cả Mỹ và thế giới phải chấn động. Tháng 8 năm 1990, Iraq tập kết khoảng 200.000 quân cùng 2.000 xe tăng tiến xuống phía nam tấn công Kuwait, với âm mưu thôn tính quốc gia này và chiếm đóng hoàn toàn khu vực vùng vịnh. Vào thời điểm đó, với binh lực chỉ vòn vẹn khoảng 20.000 người và 27 chiếc xe tăng của Kuwait, đây là một cục diện áp đảo hoàn toàn không chút hồi hộp. Saddam chỉ mất chưa đầy 2 ngày để giành được thắng lợi và tuyên bố sáp nhập Kuwait thành tỉnh thứ 19 là một phần không thể tách rời của Iraq. Tin tức truyền ra khiến cả thế giới Ả Rập chấn động. Thậm chí, lúc đó có bình luận cho rằng đây gần như là chiến dịch Ba Lan phiên bản Trung Đông. Saddam đã dùng chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng Blitzkrieg của Hitler để tuyên cáo dã tâm của mình với toàn thế giới. Tuy nhiên, điều mà Saddam không ngờ tới là cuộc chiến Kuwait mà ông ta phát động lại chọc giận hoàn toàn nước Mỹ. Tổng thống Mỹ đương nhiệm là Bush cha, George H.W. Bush, ngay ngày hôm sau khi chiến tranh nổ ra đã bắt đầu dàn binh bố trận, chuẩn bị đích thân ra tay trừng trị Iraq. Vậy tại sao hành động thôn tính Kuwait của Iraq lại khiến Mỹ có phản ứng dữ dội đến thế? Nguyên nhân chủ yếu là vì ông ta đã làm đảo lộn bố cục chính trị của Mỹ tại khu vực Trung Đông và gây tổn hại nghiêm trọng đến lợi ích của Mỹ tại đây. Đặc biệt, Mỹ vô cùng lo ngại Saddam sẽ sử dụng Kuwait làm bàn đạp, thừa thế xâm lược Ả Rập Xê Út ở phía nam, tiến tới kiểm soát toàn bộ bán đảo Ả Rập. Nếu tình huống này xảy ra, đồng nghĩa với việc trung tâm năng lượng của toàn thế giới đều nằm gọn trong tay một mình Saddam. Nước Mỹ sẽ bị Iraq uy hiếp ngược lại. Vì vậy, đây là hậu quả mà Mỹ tuyệt đối không thể chấp nhận. Tháng 11 năm 1990, Liên Hợp Quốc thông qua Nghị quyết 678. Nghị quyết này yêu cầu chính phủ Iraq phải rút quân khỏi toàn bộ lãnh thổ Kuwait trước ngày 15 tháng 1 năm 1991, đồng thời khôi phục chủ quyền và sự toàn vẹn lãnh thổ của Kuwait. Nếu không, sẽ ủy quyền cho lực lượng đa quốc tiến hành can thiệp vũ trang. Nhân tiện nhắc lại,
Khi bỏ phiếu nghị quyết 678 tại Hội đồng Bảo an, trong 5 nước thường trực, ngũ thường, chỉ có Trung Quốc bỏ phiếu trắng, 4 nước khác đều bỏ phiếu tán thành. Tuy nhiên, Saddam với thái độ cứng rắn đã từ chối tuân thủ nghị quyết của Hội đồng Bảo an, không chịu rút quân trong thời hạn quy định. Vì vậy, vào ngày 17 tháng 1 năm 1991, lực lượng liên quân gồm quân đội của nhiều quốc gia đã phát động chiến dịch quân sự mang mật mã Bão táp sa mạc Desert Storm. Chiến tranh vùng vịnh chính thức bùng nổ. Đối mặt với những cuộc ném bom dữ dội của liên quân vào lãnh thổ Iraq, Saddam hoàn toàn không có sức chống đỡ. 41 ngày sau, vào ngày 27 tháng 2, Mỹ tuyên bố giải phóng Kuwait và thực hiện ngừng bắn ngay trong ngày hôm đó. Ngày 5 tháng 3, sau khi Saddam Hussein ký hiệp định ngừng bắn chính thức với lực lượng Liên Hợp Quốc, chiến tranh vùng vịnh kết thúc. Có lẽ vì nể mặt Liên Hợp Quốc hoặc có thể vì một lý do nào khác mà sau khi giải phóng Kuwait, Mỹ đã không chọn cách thừa thắng xông lên để lật đổ Saddam mà để lại cho ông ta một con đường sống. Nhưng dù nói thế nào đi nữa, mối quan hệ thân thiết như đồng minh giữa Mỹ và Saddam đã hoàn toàn chấm dứt. Bây giờ, gọi họ là quan hệ thù địch có lẽ chính xác hơn. Có thể là những vũ khí trang bị tiên tiến và các chiến thuật mới lạ mà liên quân sử dụng trong chiến tranh vùng vịnh đã thực sự khiến Saddam khiếp sợ. Từ thời điểm này trở đi, trong suốt 10 năm, Iraq duy trì một cục diện tương đối ổn định. Saddam cũng không phát động cuộc chiến tranh quy mô lớn nào với bên ngoài nữa. Khi mọi người đều tưởng rằng quan hệ giữa Mỹ và Iraq sẽ duy trì trạng thái vừa thù địch nhưng lại tương đối hòa bình này trong thời gian dài, thì hai tòa nhà cao tầng ầm ầm sụp đổ đã nhanh chóng kéo mọi việc sang một ngã rẽ khác. Sáng ngày 11 tháng 9 năm 2001, 3 chiếc máy bay dân dụng bị không tặc khống chế đã lần lượt lao vào tòa tháp đôi Trung tâm Thương mại Thế giới, viết tắt WTC, ở New York và Lầu Năm Góc ở Washington. Kết cục khiến tháp đôi WTC sụp đổ hoàn toàn và một phần Lầu Năm Góc bị phá hủy. Vụ tấn công khủng bố này đã gây chấn động triệt để người Mỹ. Công trình kiến trúc mang tính biểu tượng mà họ luôn tự hào đã hóa thành tro bụi chỉ trong chốc lát. Điều này phá vỡ huyền thoại rằng nước Mỹ chưa từng bị tấn công từ bên ngoài ngay trên lãnh thổ bản địa kể từ khi lập quốc, và lần đầu tiên khiến người dân Mỹ rơi vào nỗi sợ hãi tột độ. Thực tế, trước khi vụ tấn công 9/11 xảy ra, Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA đã nắm được những thông tin tình báo liên quan và khoanh vùng mục tiêu vào tổ chức Al-Qaeda và Taliban tại Afghanistan. Chính vì vậy, chỉ một tháng sau vụ 9/11, vào ngày 7 tháng 10 năm 2001, Mỹ đã lấy cớ trả thù cho sự kiện 9/11 để xâm lược Afghanistan. Mục đích chính là để bắt giữ kẻ chủ mưu của sự kiện 9/11, Osama Bin Laden, cũng như tấn công chính quyền Taliban, những kẻ đã cung cấp nơi ẩn náu và giúp đỡ cho bọn khủng bố. Vì cuộc chiến Afghanistan bắt đầu từ năm 2001, mãi đến năm 2014, Tổng thống Obama mới tuyên bố kết thúc, cộng thêm các lực lượng còn đồn trú sau đó. Cuộc chiến này tính trước tính sau đã kéo dài gần 18 năm. Cái hố sâu này, hôm nay chúng ta tạm dừng ở đây. Sau này có cơ hội sẽ quay lại phân tích tiếp. Vậy cuộc tấn công khủng bố 9/11 này thì có liên quan gì đến Iraq? Dựa trên các tài liệu được công khai sau này, hầu như không tìm thấy bất kỳ mối liên hệ nào. Tuy nhiên, ngay trong ngày xảy ra sự kiện 9/11, trong nội bộ chính phủ Mỹ đã có người đưa ra ý tưởng dẫn họa về phía Saddam Hussein. Những người này chủ yếu thuộc phái Diều Hâu, đại diện là Phó Tổng thống Mỹ Dick Cheney và Bộ trưởng Quốc phòng Donald Rumsfeld. Tuy nhiên, nếu đây chỉ là ý tưởng của vài nhân vật thuộc phái Diều Hâu trong chính phủ Mỹ, thì có lẽ chưa thể tạo thành sóng lớn. Nhưng đúng vào thời khắc quan trọng này, chính Saddam Hussein lại tự tìm đường chết. Vào 2 ngày liên tiếp là 12/9 và 13/9 năm 2001, ông ta đã công bố 2 bức thư gửi nhân dân các nước phương Tây. Trong thư, ông ta dùng hết lời lẽ để chế giễu và mỉa mai nước Mỹ. Ví dụ ông ta nói, 10 năm trước, các người đã phá hủy toàn bộ cơ sở hạ tầng trong lãnh thổ Iraq đều đã bị phá hủy, nhưng chúng tôi lại có thể nhanh chóng khôi phục lại. Nhưng hiện tại, các người chỉ có thể trơ mắt nhìn tòa nhà của chính mình bị đánh sập mà chẳng thể làm gì được. Ông ta, Saddam, còn khuyên nước Mỹ nên tự kiểm điểm lại bản thân. Hãy suy nghĩ xem rốt cuộc mình đã làm điều ác gì mới khiến khủng bố tìm đến cửa như vậy. Có thể nói, hành động này của Saddam đã chọc đúng vào nỗi đau của chính phủ Mỹ, và ngược lại,
khiến rất nhiều quan chức Mỹ vốn không chú ý đến Iraq nay lại chuyển ánh mắt về phía ông ta. Bây giờ chắc chắn sẽ có bạn thắc mắc, Mỹ và Iraq đã chung sống hòa bình suốt 10 năm, tại sao lúc này lại có người đề xuất tấn công Iraq? Thực tế, chuyện này suy cho cùng vẫn là do bóng ma mà Saddam đã để lại cho người Mỹ trong cuộc chiến Kuwait năm xưa. Kể từ khi Saddam phát động cuộc chiến Kuwait với âm mưu chinh phục bán đảo Ả Rập, trong mắt người Mỹ, Saddam và chính quyền Iraq do ông lãnh đạo đã trở thành cái gọi là trục ma quỷ, Axis of Evil, như lời Tổng thống Bush con, tiểu Bush từng nói. Đó là một sự tồn tại giống như chế độ độc tài kiểu Hitler. Một con người như vậy và một quốc gia như vậy nằm chắn ngang ở Trung Đông luôn là mối đe dọa cực lớn đối với an ninh năng lượng cũng như sự thống trị của đồng đô la Mỹ, bá quyền đô la. Có thể nói, Saddam gần như là cái gai trong mắt, cái rằm trong thịt của người Mỹ, không ngày nào là họ không muốn xử lý ông ta cho giành nợ. Chẳng qua là trong 10 năm qua, do Saddam tương đối an phận nên người Mỹ không tìm được lý do thích hợp để khai chiến mà thôi. Nhưng hiện tại, với việc sự kiện 9/11 xảy ra, cộng thêm hành động tự hiến mạng, tự đưa đầu vào giọ của Saddam, một bộ phận trong chính phủ Mỹ cho rằng thời cơ để loại bỏ Saddam đã đến. Ở đây tôi xin chèn thêm một kiến thức thú vị. Năm 1982, trong giai đoạn khó khăn nhất của chiến tranh Iran-Iraq, người đàn ông mang theo thư thăm hỏi của Tổng thống Reagan đến Baghdad để viện trợ cho Saddam chính là Donald Rumsfeld. Cũng chính ông ta đã đích thân giải quyết việc thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và chính quyền Saddam. Vào thời điểm đó, ông ta là một người thuộc phái thân Iraq điển hình. Tuy nhiên, 20 năm sau, vào năm 2003, ông ta lại biến thành nhân vật số 1 chủ trương tác chiến chống lại Iraq. Chính nhờ sự ra sức thuyết phục của ông ta mà cả bộ sậu chính phủ Mỹ, bao gồm cả Tổng thống Bush con, mới hạ quyết tâm tấn công Iraq. Nói đến đây, vấn đề tiếp theo đã trở nên rất rõ ràng. Cơ hội đánh Iraq đã đến, nhưng lý do là gì? Suy cho cùng, vào thời điểm đó, mọi thông tin tình báo mà CIA, Cục Tình báo Trung ương thu thập được đều không thể tìm ra bất kỳ mối liên hệ nào giữa sự kiện 9/11 và Saddam Hussein. Chính vì điều này, nội bộ chính phủ Mỹ đã xảy ra chia rẽ. Phái Hòa bình, đứng đầu là Giám đốc CIA George Tenet và Ngoại trưởng Colin Powell. Họ cho rằng hiện tại không có bằng chứng thực tế chứng minh Saddam và chính quyền Iraq có liên quan đến tổ chức Al-Qaeda, nên họ hy vọng giải quyết vấn đề thông qua các biện pháp chính trị và ngoại giao. Phái Diều Hâu, Ưng phái, đứng đầu là Phó Tổng thống Dick Cheney và Bộ trưởng Quốc phòng Donald Rumsfeld. Họ lại không nghĩ vậy. Họ nhiều lần qua mật CIA, trực tiếp gửi những thông tin tình báo giả mạo hoặc những thông tin chưa được kiểm chứng, có vấn đề lên bàn làm việc của tiểu Bush, cố gắng gây ép lên Tổng thống để khiến tiểu Bush sớm hạ quyết tâm tấn công Iraq. Trong số tất cả những thông tin tình báo giả mạo do Lầu Năm Góc, The Pentagon, cố tình thêu dệt, có một tin đã trở thành mấu chốt cho cuộc chiến tranh sau này. Đó là nghi vấn Saddam đã cung cấp vũ khí sinh hóa cũng như huấn luyện sử dụng chúng cho tổ chức Al-Qaeda. Vậy thông tin tình báo đáng ngờ này từ đâu mà ra? Theo các hồ sơ quân sự Mỹ được giải mật sau này, nó đến từ lời khai của một phần tử khủng bố bị bắt giữ tên là Ibn el-Sheikh al-Libi. Tên khủng bố này bị Mỹ bắt được trong thời gian chiến tranh Afghanistan. Vậy lời nói của hắn có đáng tin không? Câu trả lời là gần như không thể tin được. Bởi vì vào năm 2001, Tổng thống Mỹ đương nhiệm George W. Bush, tiểu Bush, đã trao cho Bộ Quốc phòng một quyền hạn đặc biệt. Đó là có thể độc lập bắt giữ và thẩm vấn tù binh trong chiến tranh Afghanistan mà không cần thông qua xét xử tại tòa án dân sự. Tuyệt đại đa số các tù binh này đều bị giam giữ tại một nơi khét tiếng, nhà tù Guantanamo. Nhà tù này nằm ở Cuba, nhưng Cuba lại không có quyền quản lý và tòa án liên bang Mỹ cũng không thể can thiệp. Vì vậy, nơi đây gần như là lãnh địa riêng, nhất ngôn đường của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Ông ta muốn thẩm vấn tù nhân thế nào thì làm thế ấy. Và cũng chính tại đây, quân đội Mỹ đã sử dụng rộng rãi biện pháp thủy hình, waterboarding, chấn nước, khiến các tù binh nghe tên đã khiếp vía để thu được rất nhiều lời khai do ép cung mà có. Và tên al-Libi mà chúng ta nhắc đến trước đó cũng đã phải chịu đựng hình phạt tương tự. Vì vậy,
Chúng ta khó mà không tin rằng cái gọi là thông tin tình báo về việc Saddam cung cấp vũ khí sinh hóa cho Al-Qaeda thực chất là một vở kịch do chính Bộ Quốc phòng Mỹ tự biên tự diễn. Tuy nhiên, trong hoàn cảnh lúc bấy giờ, tính chân thực của thông tin này thực ra đã không còn quan trọng nữa. Bush và chính phủ của ông ta chỉ cần một cái cớ để khai chiến mà thôi. Khi thông tin tình báo về việc Saddam cung cấp vũ khí sinh hóa cho tổ chức khủng bố được công khai, phe diều hâu bắt đầu ra sức tuyên truyền rầm rộ rằng Saddam sở hữu vũ khí hủy diệt hàng loạt WMD và vũ khí sinh hóa, bắt đầu chuẩn bị dư luận cho cuộc tấn công thực sự vào Iraq. Tháng 10 năm 2002, Thượng viện và Hạ viện Mỹ lần lượt thông qua nghị quyết sử dụng vũ lực tấn công Iraq. Trong cuộc đấu tranh chính trị tại Washington, phe diều hâu cuối cùng đã giành phần thắng. Các trở ngại đối với chiến tranh về cơ bản đã được quét sạch. Một cuộc chiến tranh xâm lược dưới danh nghĩa giải phóng nhân dân Iraq và bảo vệ an ninh thế giới sắp sửa nổ ra. Nhưng hiện tại, chắn trước mặt người Mỹ vẫn còn một trở ngại cuối cùng, đó là Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Do tấn công Iraq là hành vi xâm lược của một quốc gia có chủ quyền đối với một quốc gia có chủ quyền khác, nên bắt buộc phải có sự ủy quyền của Liên Hợp Quốc mới có thể tiến hành. Vậy thái độ của Liên Hợp Quốc đối với sự việc này lúc đó như thế nào? Ngày 5 tháng 2 năm 2003, tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Ngoại trưởng Colin Powell, để thuyết phục các nước khác ủng hộ Mỹ khai chiến, đã đưa ra rất nhiều thông tin tình báo và tài liệu do chính phủ Mỹ tự biên soạn. Cái lọ chứa vũ khí sinh hóa nghi là bột giặt, theo cách gọi mỉa mai sau này, cũng chính vào lúc này lần đầu tiên xuất hiện trước mặt toàn thế giới. Thế nhưng, những thông tin tình báo giả mạo này có thể lừa được chính họ, chứ không lừa nổi các quốc gia khác. Việc Mỹ tranh thủ sự ủng hộ của Liên Hợp Quốc hầu như có thể dùng từ thất bại thảm hại. Vào thời điểm đó, trong 5 nước thường trực Hội đồng Bảo an, ngũ thường, chỉ có Anh là ủng hộ việc xuất binh sang Iraq, còn lại hầu như tất cả các nước lớn khác đều nhất trí phản đối. Tuy nhiên, sự phản đối của Liên Hợp Quốc không thể ngăn cản được Tổng thống Bush, người đã hạ quyết tâm. Ông vẫn quyết định tiến hành tấn công Iraq theo kế hoạch ban đầu. Thời gian chuyển đến ngày 17 tháng 3 năm 2003, Bush phát biểu trên truyền hình, yêu cầu Saddam trong vòng 48 giờ phải rời khỏi lãnh thổ Iraq và chủ động từ bỏ chính quyền. Nếu không, nước Mỹ sẽ bắt đầu tấn công vào thời gian do họ tự chọn. Sau khi bài phát biểu này được đưa ra, chiến tranh về mặt thực tế đã là điều không thể tránh khỏi. Nhưng Bush đã không giữ đúng lời hứa. Khi thời gian đếm ngược chỉ còn lại vài giờ, quân đội Mỹ đã phái máy bay ném bom tàng hình bất ngờ tập kích một dinh thự của Saddam tại Baghdad. Chiến tranh Iraq đã nổ ra sớm hơn thời gian dự định. Sở dĩ quân Mỹ làm như vậy là vì họ đã nắm được một thông tin tình báo về vị trí của Saddam, nên muốn kết thúc cuộc chiến ngay cả trước khi nó thực sự bắt đầu. Mật danh của chiến dịch này gọi là chiến dịch trảm thủ hay Decapitation Strike. Nếu sự việc thực sự diễn ra đúng như mong muốn của quân Mỹ, thì đây cũng được coi là một kết cục không tồi, vì có thể tránh được thương vong cho thường dân do các chiến dịch quân sự quy mô lớn gây ra ở mức độ rất lớn. Tuy nhiên, sự đời trái ngang. Chỉ hơn 10 phút trước khi quân Mỹ ném bom, Saddam vừa kịp rời đi. Sau đó, Saddam bắt đầu trò chơi mèo vờn chuột kéo dài hơn 9 tháng với quân đội Mỹ, và quân Mỹ cũng không thể tìm được cơ hội nào nữa để tiêu diệt ông ta ngay lập tức. Ngày hôm sau, tức 21 tháng 3 năm 2003, quân đội Mỹ bắt đầu tấn công Iraq trên quy mô lớn. Cuộc tấn công chủ yếu chia làm hai tuyến, đường biển và đường bộ. Tuyến đường biển chủ yếu dựa vào các tàu sân bay neo đậu tại Địa Trung Hải và Vịnh Ba Tư để cất cánh lượng lớn máy bay chiến đấu. Những máy bay này có thể bay đến bất kỳ địa điểm nào trên lãnh thổ Iraq để tiến hành ném bom chính xác vào các cơ sở then chốt. Chiến thuật với tiền đề là không gây ra sự phá hoại trên diện rộng nhưng vẫn tiêu diệt hiệu quả mục tiêu của địch. Đây chính là đòn tấn công chính xác hay Precision Strike mà quân Mỹ luôn ra sức quảng bá. Trong thời gian chiến tranh Iraq, lần đầu tiên chiến thuật này được áp dụng với quy mô lớn. Nó vừa đánh bại Iraq một cách hiệu quả, vừa gây chấn động cho các quốc gia khác trên toàn thế giới. Quân Mỹ đã cho mọi người thấy sự hiệu quả và đáng sợ của chiến tranh hiện đại, đồng thời cũng tranh thủ khoe cơ bắp một cách dữ dội. Tuyến đường bộ chủ yếu xuất phát từ Kuwait, tấn công từ Nam lên Bắc với mục tiêu là Baghdad.
Khi chiến tranh vừa nổ ra, quy mô quân đội mà Iraq sở hữu bao gồm khoảng 430.000 quân chính quy, 650.000 dân quân và một lực lượng đặc biệt tên là Vệ binh Cộng hòa Republican Guard. Các phương tiện truyền thông lúc bấy giờ phổ biến dự đoán rằng lực lượng bộ binh Mỹ khi tiến sâu vào lãnh thổ Iraq có thể sẽ vấp phải sự kháng cự ngoan cường của quân đội Iraq, thậm chí là sa lầy vào một cuộc chiến tranh đường phố, chiến tranh đô thị, theo kiểu chiến tranh nhân dân mà không thể rút ra được. Tuy nhiên, những kịch bản mà giới truyền thông phỏng đoán ở trên đều không hề xuất hiện. Khi đối mặt với trang bị tinh nhuệ và chiến thuật tiên tiến của quân đội Mỹ, quân đội Iraq chẳng khác nào một đội quân sử dụng vũ khí lạnh, gươm giáo, gặp phải một đội quân hiện đại được trang bị súng máy Maxim. Sự chênh lệch về thời đại, trình độ công nghệ này đã khiến cái gọi là át chủ bài của Iraq, lực lượng vệ binh Cộng hòa, gần như không có bất kỳ khả năng chống đỡ nào. Chỉ sau một trận đánh, họ đã tan tác chìm muồng. Hơn nữa, do Saddam Hussein thực hiện chế độ cai trị độc tài tàn bạo, áp bức và đẫm máu trong thời gian dài tại Iraq, nên nhân dân Iraq có thể nói là căm thù ông ta đến tận xương tủy. Căn bản không có ai nguyện ý đứng ra bán mạng vì ông ta cả. Vì thế, cuộc chiến tranh đường phố mà mọi người dự đoán trước đó đã không xảy ra. Ngày 5 tháng 4 năm 2003, tức ngày thứ 15 sau khi chiến tranh bắt đầu, quân Mỹ thuận lợi tiến vào Baghdad. Quá trình chiếm đóng thành phố diễn ra suôn sẻ lạ thường, gần như không gặp phải sự kháng cự có quy mô nào. Thậm chí còn có rất nhiều người dân đứng hai bên đường hoan nghênh quân Mỹ tiến vào. Ngày 7 tháng 4, quân Mỹ chiếm dinh Tổng thống Iraq. Ngày 9 tháng 4, toàn bộ lực lượng mặt đất của Mỹ đã đến Baghdad, thành phố này hoàn toàn bị chiếm đóng. Cũng chính trong ngày 9 tháng 4, quân đội Mỹ đã kéo đổ bức tượng Saddam lớn nhất nằm tại trung tâm thành phố. Và những người giúp quân Mỹ phá hủy đế tượng chính là những người dân Baghdad. Đến đây, phần chính của chiến tranh Iraq đã kết thúc, chính quyền Saddam bị lật đổ. Những diễn biến sau đó tương đối đơn giản. Saddam chạy đông trốn tây, chơi trò mèo vờn chuột với người Mỹ, nhưng cuối cùng, vào ngày 13 tháng 12 năm 2003, ông ta vẫn bị quân Mỹ bắt giữ tại quê nhà Tikrit. Sau đó, ông ta bị đưa ra tòa xét xử và bị tuyên án tử hình. Ngày 30 tháng 12 năm 2006, thời thế gian hùng một thuở, Saddam Hussein bị xử tử bằng hình thức treo cổ, kết thúc cuộc đời đầy rẫy tội ác của mình. Quay lại ngày 1 tháng 5 năm 2003, tức là chưa đầy một tháng sau khi quân Mỹ chiếm được Baghdad, Tổng thống Bush con đã cao hứng tuyên bố trên tàu sân bay USS Abraham Lincoln rằng nước Mỹ đã giành chiến thắng trong cuộc chiến. Những việc còn lại chỉ là một vài công tác quét dọn tàn cuộc. Tuy nhiên, cái đuôi này quét một mạch suốt mười mấy năm trời, mãi cho đến tận ngày hôm nay, nước Mỹ vẫn còn đang phải gánh chịu những khổ đau do cuộc chiến năm xưa mang lại. Điều này rốt cuộc bắt nguồn từ đâu? Tại sao khu vực Trung Đông lại được gọi là mồ chôn của các đế chế? Nếu muốn biết câu trả lời, hãy mau chóng bấm theo dõi nhé. Đây là Beam & Mer Military. Chúng tôi chuyên tổng hợp, phân tích khí tài quân sự và các trận đánh, chiến tranh nổi tiếng. Nếu bạn cảm thấy chúng tôi làm video không tệ, thì cũng đừng quên nhấn nút bộ ba, like, share, subscribe nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong kỳ tới. Tạm biệt.